Hello anh em, thì video hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách chụp màn hình máy tính nhé. Thì để chụp màn hình máy tính ý, anh em chỉ cần ấn một cái nút Print Scan này thôi này. Để cái nút Print Scan này thì sẽ có những cái phiên bản khác nó viết tắt ý, thì là PRTSCR. Đấy. Thì anh em chỉ ấn cái nút này thôi. Đây ví dụ mình sẽ demo nhé. Đây mình ấn nút Print Scan này thì nó sẽ ra một cái khung snip pin tool như thế này. Anh em chỉ chọn một cái khung mà mình cần chụp ấy, ví dụ như là mình muốn chụp full màn hình máy tính chẳng hạn thì mình sẽ kéo từ đầu góc bên trái này. Đó, mình kéo lên xuống cuối cùng luôn này. Đấy. Và ví dụ mình muốn chụp một cái góc màn hình máy tính thôi chẳng hạn thì mình cũng ấn cái nút Print Scan và mình chọn cái góc ví dụ như thế này thôi chẳng hạn. Thì cái Snipping Tool này nó cũng sẽ cho anh em một cái gọi là để chỉnh sửa hình ảnh đấy luôn ấy. Anh em thì ấn vào để chỉnh sửa cái ảnh này. Ví dụ như là vẽ thêm chấm ấy này đấy, hoặc là tẩy xóa đi cũng được, tẩy xóa những cái mình vừa mới thấy đi này. Đây. Và cái vị trí lưu của cái ảnh này thì nó sẽ nằm ở đây này, ZPC này, Picture này, đây anh em chọn Picture này và Screenshot này. Đấy, ảnh mà chụp về sẽ lưu ở Screenshot. Còn nếu mà anh em muốn chỉnh sửa ảnh mà muốn lưu ở vị trí khác thì có thể ấn Save As này, sau đó chọn bất cứ vị trí nào mà mình muốn. Trong trường hợp mà anh em muốn chụp ảnh máy tính mà khi đang chơi game chẳng hạn thì anh em cũng ấn nút Print Scan như bình thường thôi. Đây là sẽ ra một cái khung chọn như này, anh em chọn cái khung nhìn của hình ảnh mà anh em cần, ví dụ anh em chọn từ đầu đến cuối này. Sau khi mà chụp xong ấy thì hình ảnh nó sẽ lưu ở cái chỗ Picture này, Screenshot này, đây hình ảnh đây, anh em mở lên thôi. Đó. Rồi video ở đây là kết thúc rồi. Nếu mà anh em cảm thấy video này hay và hữu ích thì cho mình một like và một đăng ký kênh nhé. Cảm ơn anh em, bye bye.